Hello and welcome to our class. Today you will learn Unit 10, Ecotourism, Lesson 1, Getting Started. In this lesson with the topic Nature Lovers, you will study language, including words and phrases related to ecotourism, conditional sentences types 1 and 2. You will also practice skills such as listening for general ideas and reading for specific information. Now, let's warm up with pictures of some best ecotourism destinations in the world. The first destination is Costa Rica. Being the country undoubtedly most associated with ecotourism, Costa Rica has made a name for itself as a travel destination because of its well-protected natural beauty. Là quốc gia gắn liền với du lịch sinh thái nhiều nhất, Costa Rica đã ghi danh mình là một điểm đến du lịch nhờ thiên nhiên tươi đẹp được giữ gìn cẩn thận. The next is Norway. Norway might not be a place that first comes to mind when thinking of ecotourism, but the country's culture of trying to live sustainably has influenced its travel industry intensively, especially the Norwegian fjords. Norway có lẽ không phải là địa danh đầu tiên xuất hiện trong đầu khi chúng ta nghĩ đến du lịch sinh thái, nhưng văn hóa sống thân thiện với môi trường đã ảnh hưởng rộng khắp đến ngành du lịch quốc gia này, đặc biệt là những vùng vịnh hẹp ở Norway. The last country is Kenya. Kenya is one of the prime destinations to take an African safari due to its grasslands full of animals. However, the country has more to offer than that, with beaches, coral reefs, and mountains as well. Kenya là một trong những điểm đến hàng đầu để thực hiện hành trình nơi hoang dã ở châu Phi, nhờ những đồng cỏ đầy động vật. Tuy nhiên, đất nước này còn có nhiều hơn thế, đó là những bãi biển, những rặng san hô và núi. Before the main activities of this lesson, you will learn some vocabulary. Please pay attention to the pronunciation while listening. Ecotourism. This word means the business of organizing holidays to places of natural beauty in a way that helps local people and does not damage the environment, or holidays and travel that involve causing less damage to the environment than usual, and that make people aware of the need to protect the environment. Du lịch sinh thái là hình thức kinh doanh tổ chức các kỳ nghỉ đến những nơi có vẻ đẹp tự nhiên theo cách mà giúp đỡ được người dân địa phương ở nơi đó và không hủy hoại đến môi trường, hay là những cái kỳ nghỉ hay du lịch gây ra ít thiệt hại cho môi trường hơn bình thường, và điều đó khiến mọi người nhận thức được sự cần thiết phải bảo vệ môi trường. Let's see an example. Costa Rica's national parks have made it a center for ecotourism. Các công viên quốc gia của Costa Rica đã biến đất nước này trở thành một trung tâm du lịch sinh thái. In the word ecotourism, we can see the prefix eco means connected with the environment. This prefix can appear in many other words with related meaning. For example, eco-tour, tour du lịch sinh thái, eco-bag, túi đựng thân thiện với môi trường, eco-energy, năng lượng có thể tái tạo và thân thiện với môi trường. And the next word. Sustainable. Sustainable means causing little or no damage to the environment and therefore able to continue for a long time. Sustainable có nghĩa là ít hoặc không gây hại cho môi trường và bởi vậy có tính bền vững lâu dài. An example with the word sustainable. A large international meeting
was held with the aim of promoting sustainable development in all countries. Một hội nghị quốc tế lớn đã được tổ chức với mục đích thúc đẩy sự phát triển bền vững ở tất cả các quốc gia. And here are three phrases to express some tourism activities. Go on a camping safari. Đi một chuyến cắm trại nơi hoang dã châu Phi. Go scuba diving. Lặn dùng bình khí nén. See the coral reefs. Ngắm rặng san hô. Now you will listen to the conversation on page 48 and choose the correct answer to the following question. What is the conversation about? Cuộc hội thoại nói về việc gì? A. It is about a couple asking for information about a tour. Một cặp vợ chồng hỏi thông tin về chuyến du lịch. B. It is about a couple asking for information about air tickets to Australia. Một cặp vợ chồng hỏi thông tin về vé máy bay đi Úc. C. It is about a couple asking for information about the animals they want to see. Một cặp vợ chồng hỏi thông tin về các loài động vật mà họ muốn xem. Listen and read. Good morning. What can I do for you? Good morning. We're thinking about a trip to Australia. Do you want to know more about culture or nature there? Or do you just want to relax? Nature? Both of us love nature. In that case, I suggest an eco-tour. Eco-tour? What's that? Well, eco-tours involve travel to areas of natural or ecological interest to observe wildlife and learn about the environment. Ecotourism is also sustainable. That sounds interesting. What can we do on an eco-tour? You can see different kinds of animals like crocodiles, snakes, frogs, birds, butterflies, and other rare animals. You can go scuba diving and see the coral reefs. How many days do we need to do all of these activities? About 4 days. If you also want to go on a camping safari, you'll need another 3 days. I'm not sure if we can manage a week, but if we could take the 7-day tour, how much would it be per person? About $3,000, including airfare. Okay, thanks for your help. We'll think about it and come back tomorrow. Another thing, if you book early and pay 2 months before departure, you'll get a 2% discount. Sounds good. Thanks for letting us know. Goodbye. You've just listened to the whole conversation. Now, let's have a look at it to find out the correct answer to the question, what is the conversation about? You will underline the parts containing words related to the three options. Các em vừa nghe toàn bộ hội thoại và bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm những đoạn có chứa những từ liên quan đến các câu hỏi. They are: we're thinking about a trip to Australia. This shows the reason why the couple are at the travel agents. Chúng tôi đang nghĩ đến việc đi Úc. Đây chính là lý do mà cặp vợ chồng có mặt ở đại lý du lịch. You can see different kinds of animals like crocodiles, snakes, frogs, birds, butterflies, and other rare animals. This information is given by the travel agent, not what the couple have come here for. Đây là thông tin về các loài vật mà được cung cấp bởi nhân viên đại lý du lịch, chứ không phải là thứ mà cặp vợ chồng nhà Collins đến đây để hỏi. About $3,000, including airfare. A number telling the price of the tour that's given to the couple. Đây là giá tiền của cả tour du lịch tính trên đầu người dành cho cặp vợ chồng, chứ không phải là giá vé máy bay. Vậy, câu trả lời đúng là gì? Yes, you have to choose the answer A. It is about a couple asking for information about a tour.
Now we'll move on to the part reading to answer the questions about the conversation. This is activity 2 on page 49. Giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang phần đọc để trả lời câu hỏi trong hoạt động số 2 trang 49. Question number 1. Why does the travel agent suggest an eco tour to Mr. and Mrs. Collins? Tại sao nhân viên đại lý du lịch lại gợi ý một chuyến du lịch sinh thái với cặp vợ chồng nhà Collins? I want you to focus on the word why and the phrase an eco tour. In the conversation, we can find the phrase an eco tour here, and right above is the reason for it. Both of us love nature. So the answer is because both Mr. and Mrs. Collins love nature. Câu trả lời là bởi vì cả hai vợ chồng nhà Collins đều yêu thiên nhiên. Question number 2. What does ecotourism mean? Du lịch sinh thái là gì? Please underline what and ecotourism, then look for them in the conversation. And here's what gives us the answer. Ecotours involve travel to areas of natural or ecological interest to observe wildlife and learn about the environment. Please write the answer. Ecotourism means travel to areas of natural or ecological interest to observe wildlife and learn about the environment. Du lịch sinh thái có nghĩa là du lịch đến các vùng tự nhiên hoặc sinh thái để quan sát động vật hoang dã và tìm hiểu về môi trường. Question number 3. What are some ecotourism activities in Australia? Một số hoạt động du lịch sinh thái ở Úc là gì? Please pay attention to the words what and activities. In the conversation, you can see different kinds of animals like crocodiles, snakes, frogs, birds, butterflies, and other rare animals. You can go scuba diving and see the coral reefs. And if you also want to go on a camping safari. This information will give us the answer. Tourists can see different kinds of animals like crocodiles, snakes, frogs, birds, butterflies, and other rare animals. Go scuba diving to see the coral reefs or go camping. Khách du lịch có thể nhìn thấy các loài động vật, lặn biển để ngắm san hô hoặc đi cắm trại. Question number 4. How much would Mr. and Mrs. Collins have to pay for 2 people if they took a 7-day tour? Vợ chồng nhà Collins sẽ phải trả bao nhiêu tiền nếu họ đi chuyến du lịch 7 ngày dành cho 2 người? Please find the keywords and we'll see. But if we could make a 7-day tour, how much would it be per person? And about $3,000, including airfare. With a little math skill, we can figure out the amount of money Mr. and Mrs. Collins would have to pay. The answer is they would have to pay $6,000 for 2 people. Với một chút kiến thức toán học của học sinh lớp 2 thì chúng ta sẽ có câu trả lời là họ sẽ phải trả $6,000 cho 2 người. Question number 5. What does the travel agent offer to Mr. and Mrs. Collins if they book early and pay 2 months before departure? Nhân viên đại lý du lịch có ưu đãi gì cho cặp vợ chồng nếu họ đặt chỗ sớm và trả tiền 2 tháng trước khi khởi hành?
Please underline the key words. Look at the conversation again and you will have the answer. He offers a 2% discount. Anh ta đưa ra cái ưu đãi là giảm giá 2%. Next, you have to find conditional sentences in the conversation. Underline the verbs and decide whether they are type 1 or type 2. These are activities 3 and 4 on page 49. You can easily find 3 conditional sentences by paying attention to the word if. They are: number 1, if you also want to go on a camping safari, you need another 3 days. Number 2, but if we could take the 7-day tour, how much would it be per person? Number 3, if you book early and pay 2 months before departure, you'll get a 2% discount. Please underline the verbs in these sentences. Now, in order for you to decide correctly the types of these conditional sentences, I would like to remind you of the 2 types. Bây giờ thầy sẽ nhắc lại về kiến thức của câu điều kiện loại 1 và loại 2 nhé. Conditional sentences type 1. Câu điều kiện loại 1. We use the first conditional to talk about the result of an imagined future situation when we believe the imagined situation is quite likely. Chúng ta sử dụng câu điều kiện loại 1 để nói về kết quả của một tình huống tưởng tượng trong tương lai khi chúng ta tin rằng tình huống đó rất có thể sẽ xảy ra. Chúng ta hãy cùng nhìn ví dụ nhé. If the taxi doesn't come soon, I drive you myself. Chúng ta tưởng tượng ra tình huống trong tương lai là nếu như taxi không đến sớm, vậy thì cái kết quả trong tương lai sẽ là tôi sẽ tự mình lái xe chở cậu đi. Về công thức của câu điều kiện loại 1, chúng ta có mệnh đề điều kiện conditional clause, hay chúng ta vẫn gọi là mệnh đề if clause, sử dụng động từ ở thời hiện tại đơn giản present simple tense. Tuy nhiên vẫn có những cái ngoại lệ là thời hiện tại khác, nhưng cái trường hợp này thì rất ít xảy ra. Mệnh đề chính main clause sử dụng modal verb với nghĩa tương lai. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ thấy là shall, should, will, can, may, might. Tuy nhiên có điều mà chúng ta cần phải lưu ý. We use the modal verb in the main clause, not in the conditional clause. For example, if a lawyer reads the document, we will see if we've missed anything important. Câu này có nghĩa là nếu mà một luật sư đọc cái tài liệu thì chúng ta sẽ biết được là liệu chúng ta có bỏ lỡ cái điều gì quan trọng không. Chúng ta không dùng là if a lawyer will read the document. Chúng ta không nói là nếu như luật sư sẽ đọc tài liệu. Mặc dù tất nhiên chuyện này là chưa xảy ra ở tương lai, nhưng chúng ta sẽ không dùng cái modal verb chỉ tương lai ở trong cái mệnh đề if. Chúng ta chuyển sang câu điều kiện loại 2, conditional sentences type 2. We use the second conditional to talk about the possible result of an imagined situation in the present or future. We say what the conditions must be for the present or future situation to be different. Chúng ta sử dụng câu điều kiện loại 2 để nói về kết quả có thể xảy ra của một tình huống tưởng tượng trong hiện tại hoặc tương lai. Nhưng mà nhớ là cái điều kiện mà chúng ta đưa ra thì nó là phải khác với thực tế. For example, if people complained, things would change. Nếu như mọi người phàn nàn thì
chuyện sẽ khác đi. Nhưng mà cái điều kiện chúng ta đưa ra đây là mọi người phàn nàn nhưng thực tế phải khác, tức là people don't complain at the moment, tức là thực tế là hiện tại mọi người không có phàn nàn gì cả. Về công thức của câu, chúng ta có mệnh đề if sử dụng động từ ở thời quá khứ đơn past simple tense. Mệnh đề chính main clause sử dụng modal verb với nghĩa tương lai trong quá khứ, future in the past meaning. Ở đây chúng ta sẽ thấy là như là modal verbs such as should, would, might, could. We use a past form in the conditional clause to indicate a distance from reality rather than indicating past time. We often use past forms in this way in English. Chúng ta sử dụng dạng quá khứ của động từ trong mệnh đề if không phải để nói về hành động đã xảy ra, mà là để thể hiện cái sự khác xa của điều kiện đưa ra đối với thực tế. Cái cách sử dụng các hình thức quá khứ này thì rất hay được thấy trong tiếng Anh. Một cái điều chúng ta phải lưu ý đối với câu điều kiện loại 2. We use would in the main clause, not in the conditional clause. For example, if you decided to take the exam, you would have to register by 31st of March. Not if you would decide to take the exam. So, with the information I've just given you, you can choose the correct time for each sentence. Yes. Sentence number 1. If you also want to go on a camping safari, you'll need another 3 days. The verb want is in present simple and will need in the future form. This is the side of type 1. Sentence number 2. But if we could take the 7-day tour, how much would it be per person? Could take is in past simple, and would it be is the future in the past form. This is the side of type 2. Sentence number 3. If you book early and pay 2 months before departure, you'll get a 2% discount. Similar to number 1, the verb book is in present simple and will get is the future form. This is also the side of type 1. We've just finished lesson 1 of Unit 10, Ecotourism. I hope that you can understand the new knowledge and will practice to make it yours. Thank you for watching. Goodbye.